Vợ nợ 10 triệu nợ cờ bạc giả chết thoát thân, sau khi tôi bị chủ nợ đánh gãy chân, chết trên đường phố, sống lại 3 ngày trước khi vợ mắc nợ. Trong cơn giận dữ, tôi đã vay 100 triệu và tất cả đều được treo dưới tên anh ta. Biểu cảm của bạn là gì? Có phải anh lại muốn ngăn tôi đền áo không? Tôi đã nói rồi, chỉ là đi du lịch thôi, sẽ không chơi gì khác. Sao lại thế? Tôi hứa cũng không kịp đâu. Vui vẻ nhé. Cũng gần như vậy. Những khoản nợ cờ bạc khổng lồ của kiếp em rằng chính là lần này đến thành phố Áo nợ. Lần này, tất cả khóc qua nên để cho hắn tự mình gánh chịu. Không, như vậy vẫn là quá tốt với anh ta. Tôi phải cho anh ta thêm một ngọn lửa. Nói xong tôi cầm điện thoại lên liền bắt đầu thao tác. Bây giờ là lúc Vcop phát triển dã man nhất. Các công ty cho vay trực tuyến ở khắp mọi nơi. Ở thành phố phía Nam của tôi có hàng trăm cái. Và bây giờ những khoản vay trực tuyến này vẫn chưa kết nối tín dụng. Tất cả đều do chính họ kiểm soát. Mọi người đều đang cướp khách hàng để mở rộng quy mô. Với trình độ hiện tại của tôi, một công ty, 2 bất động sản, 2 chiếc xe sang trọng. Cái này mẹ nó còn không thể tranh nhau đưa tiền cho tôi. Kính gửi ông Lạc Lạo Tam, sau khi đánh giá, số tiền vay của bạn là 500.000 nhân dân tệ. Xin hỏi có cho vay không? Chắc chắn rồi. Số tiền vay của nền tảng đầu tiên rất nhanh đã phê duyệt. Điều này khiến tôi không khỏi vui mừng trong lòng. Nhưng một nhà nào đủ, tôi muốn mượn 100 cái. Không, tôi muốn vay 100 triệu. Kính gửi ông Lạc Lạo Tam, bạn được đánh giá là khách hàng chất lượng. Số tiền vay là 500.000 tệ. Ông Lạc, hạn mức của bạn là 300.000 nhân dân tệ. Ông có thể vay 1 triệu. Xin hỏi có thực hiện không? Nhìn vào từng tin nhắn được phê duyệt, tôi rất phấn khích. Nhưng ngay khi tôi điên cuồng cho vay trực tuyến, điện thoại đổ chuông không đúng lúc, nhặt lên xem, là mẹ chồng Tôn Yến gọi đến. Đời trước, hắn là ma cà rồng lớn nhất, bằng cách giúp tôi chăm sóc con cái, tiếp tục ép tiền ở chỗ tôi. Sau này mới biết, đứa trẻ mà tôi coi là cuộc sống, không phải tôi nữa. Học phí mà Lạc Lạo Tam cầu xin, bạn đi trả một chút và nhanh chóng gọi 20.000 đô la đến đây. Tôi muốn mua đồ chơi cho con tôi đang gặp khách hàng lớn bên ngoài. Đừng làm phiền tôi những việc nhỏ này, tự tìm cách. Nói xong không đợi đối phương phản ứng lại, tôi trực tiếp cúp điện thoại. Còn một việc phải làm, để tránh bi kịch của kiếp trước xảy ra lần nữa, tôi phải đi tìm một nhóm vệ sĩ chuyên nghiệp. Bây giờ tôi có tiền, muốn tìm thì tìm cái tốt nhất. Lúc này, Lưu Thiến Thiến vẻ mặt tiêu tụy trở về nhà, mắt đã sớm không còn nữa, mới bắt đầu thôi. Sự phấn khích khi đi du lịch, Thiến Thiến cái kia Lạc Lạo Tam của thực ngược trời rồi. Đứa trẻ không quan tâm, công ty không quan tâm, ngay cả nhà cũng không quan tâm nữa. Điều tức giận hơn là tôi gọi điện thoại anh ta đều không trả lời. Ý mẹ là, Lạc Lạo Tam 3 ngày rồi không về sao? Không phải đâu, cô gọi cho anh ta ngay, hãy để anh ta quay lại ngay lập tức. Nghe này, Lưu Thiến Thiến cầm điện thoại lên liền gọi cho tôi. Không có gì bất ngờ, câu trả lời anh ta nhận được vẫn đang trong cuộc gọi. Thằng này đang làm cái quái gì vậy? Của tôi đột nhiên biến mất. Thêm vào đó, bây giờ anh ta đã phải gánh một khoản nợ khổng lồ. Lưu Thiến Thiến rõ ràng là hơi vội, nhưng chẳng mấy chốc, sự lo lắng của anh ta biến thành giận dữ. Trong trường hợp đó, 6 tuổi 3, vậy thì mẹ không thể trách con được. Tôi có chuyện quan trọng muốn nói với anh. Đừng nói với ai chuyện này. Sau đó Lưu Thiến Thiến, về việc anh ta nợ một khoản nợ cờ bạc khổng lồ. Nói đi, cái gì? Anh nợ hàng chục triệu đô la. Ông đang cố phá hủy toàn bộ nhà chúng tôi. Nhanh lên, tìm cách đi. Anh ta có tiền. Giờ anh ta không nghe máy, chúng ta tìm anh ta ở đâu? Và ngay cả khi bạn bán công ty tồi tệ của anh ta cũng không đủ 10 triệu. Giờ thì sao? Những kẻ cho vay nặng lãi đó giết người không chớp mắt. Yên tâm đi, tôi và cô bạn làm y tá của tôi, tất cả đã thương lượng xong rồi. Miễn là tôi giả chết, những khoản nợ này đều là của Lạc Lạo Tam. Nhân cơ hội này, làm cho tên khốn đó biến mất hoàn toàn, để tôi có thể đoàn tụ với cha ruột của đứa bé. Mọi chuyện sẽ ổn chứ? Đây là giả chết mà mẹ. Bạn yên tâm sẽ không sao đâu. Chúng ta làm thế này, ngay lập tức, Lưu Thiến Thiến sẽ lập kế hoạch từ lâu. Nói đi. Và yêu cầu mẹ anh ấy hợp tác đầy đủ. Trong khi đó, để không để tài sản trước đây của mình bị con sói mắt trắng kia chiếm giữ. Lúc này tôi đang ngồi ở Nam, công ty luật tốt nhất của Trang. Ông Lê, chuyển tài sản hôn nhân, vi phạm đạo đức nghề nghiệp của luật sư. Tôi em là 200.000. Ông Lê, ông đang xúc phạm nghề nghiệp của tôi à? 300.000, 400.000 này không phải là vấn đề tiền bạc. Nửa triệu. Thỏa thuận nhé anh bạn. Tên tôi là Liêu Trang. Từ hôm nay trở đi, tôi sẽ là luật sư toàn quyền về kế hoạch tài sản hôn nhân của bạn. Rất tốt. Sau đó bạn cho tôi biết làm thế nào để vận hành. Tôi không muốn để lại một xu nào cho vợ. Chuyện này thật ra rất đơn giản. Chúng tôi có thể tặng quà và mở tài khoản ngân hàng ở nước ngoài. Cuối cùng cũng sắp xếp xong rồi. Bây giờ thì ngồi chờ Lưu Thiến Thiến giả chết kiếp này. Ta sẽ bắt các ngươi phải trả giá đắt. Ngay đây, tôi đang mong chờ những gì tiếp theo. Khi điện thoại đổ chuông, là Trương Lệ Lệ gọi. Người phụ nữ này là bạn gái y tá của Lưu Thiến Thiến. Kiếp trước cũng là do hắn ban tặng, giúp Lưu Thiến Thiến thao tác giả chết. Cuối cùng mới lừa dối tôi. Xem ra chương trình hay đã lên rồi. 603 Thiến Thiến xảy ra chuyện rồi. Bây giờ bệnh viện nhân dân, hãy đến gặp anh ấy lần cuối đi. Trễ thì không kịp rồi. Tôi biết rồi. Chờ tôi cái đó có chuyện gì không? Tay tôi đã ngứa từ lâu rồi. Đúng vậy, với mức lương cao như vậy của bạn, mỗi ngày trừ ăn uống,
Tôi cảm thấy xấu hổ. Điện thoại vừa tắt, hai đội trưởng vệ sĩ mà tôi đã trả rất nhiều tiền. Tôi vội vàng bắt đầu hỏi, có thể thấy họ thực sự muốn làm gì đó, để tôi xem, nhưng đối với sức mạnh của họ, tôi chưa bao giờ nghi ngờ, dù sao cũng đều là lính đánh thuê cấp cao nhất sinh ra, trong tay còn có rất nhiều chuyện chết chóc. Và phía bên kia, Trương Lệ Lệ chờ bên trái chờ bên phải đều không đợi đến khi tôi đi qua, bắt đầu trở nên nóng nảy. Rốt cuộc, loại thuốc anh ta tiêm cho Lưu Thiến Thiến hiệu quả không thể kéo dài được lâu, nếu không nhanh chóng kéo đi, đổi tối, hỏa táng đi. Khi thức dậy, không chỉ giả chết là sẽ phơi bày, ngay cả bản thân hắn cũng không uống được nhiều thuốc. Bạn biết đấy, đây là một tội ác. Còn gì thì sao? Lão Tam không nghe điện thoại của tôi nữa, nếu không bạn đánh một tá. Cái quái gì thế này? Con gái tôi chết rồi, anh ta không dám đến. Lão Tam, người đã ở đâu rồi? Thiến Thiến sắp chết rồi mẹ ơi. Tôi đang ăn tối với khách hàng lớn, không thể thoát ra. Chuyện gì quan trọng hơn vợ anh? Tôi nói cho anh biết, nếu anh không đưa cho tôi, hãy đến đây ngay lập tức. Đừng bao giờ nhìn thấy quả bóng nữa trong đời. Bạn bảo Thiến Thiến kiên trì thêm một chút. Quên đi, tôi phải đi cùng khách hàng. Này, gì, bây giờ thì sao? Lúc Lão Tam hình như sẽ không đến, bắt đầu công việc không gặp lại sau. Khoản nợ 10 triệu này, phải để con chó đó mang theo. Vậy bây giờ thế này, tôi sẽ ký, kéo đi hỏa táng ngay bây giờ. Đến lúc đó chờ hắn trở về trực tiếp làm xong thuyền. Lão Tam, cuối cùng cậu cũng chịu nghe điện thoại rồi. Nói đi, anh đang làm gì ở ngoài này? Bạn có biết cứu hộ của Thiến Thiến không hiệu quả rồi không? Hôm nay là ngày chôn cất hắn, tôi yêu cầu anh phải đến, nếu không quả bóng sẽ không còn để bạn và tôi cũng nữa. Sẽ chuyển tài khoản của anh ấy đến nhà chúng tôi phải không? Được rồi, tôi biết rồi, tôi nhất định sẽ đến. Ngày 22 tháng 3 không có tai nạn. Mấy tên cho vay nặng lãi ở thành phố Áo cũng sắp đến rồi phải không? Tôi đã đợi ngày này rất lâu rồi. Để ta cho các ngươi thêm một ngọn lửa. Nghĩ đến đây, tôi cầm điện thoại lên, cho hơn 100 khoản vay trực tuyến. Công ty gọi rồi. Nói rõ với họ rằng tôi sẽ không trả lại số tiền này. Hãy để họ yêu. Sau khi tất cả thông báo kết thúc, ta vẻ mặt hưng phấn nhìn về phía một bên Dương Trường. Hãy để các anh em tập hợp và sẵn sàng làm việc. Nói xong hàng trăm người chúng tôi chỉ là hùng mạnh chạy về phía nghĩa trang giáp của Lưu Thiến Thiến. Trong khi đó, sau khi các công ty cho vay trực tuyến lớn nhận được điện thoại của tôi, tất cả đều đang bận rộn sắp xếp đội thu tiền, chuẩn bị đến nhà cho tôi xem một chút màu sắc. Mà phía bên kia Tôn Yến hoàn toàn không biết gì về tất cả những điều này. Vẫn còn đó, sẽ nói chuyện với người thân và bạn bè của anh ấy, kể về những sai lầm của tôi. Các người không biết, sau tai nạn của Thiến Thiến, chính là bởi vì cái đó nên Lão Tam chết không bao giờ đến, cho nên mới bỏ lỡ thời điểm tốt nhất để cứu. Bây giờ tôi muốn bóp cổ anh ta đến chết. Chúng ta không bị khí này, coi như tên khốn đó đã chết. Không được, làm sao có thể coi như hắn đã chết? Vậy thì quá rẻ cho anh ta. Tiền cấp dưỡng cho quả bóng chắc chắn là cần thiết. Nếu không chúng ta sẽ sống như thế nào? Đúng rồi, khi anh ta đến đây, anh ta phải quỳ xuống trước mặt mọi người để nhận lỗi. Nếu không cả đời này sẽ không tha thứ cho hắn. Không chỉ vậy, còn phải để anh ta dọn dẹp ra khỏi nhà. Ngay cả mặt cuối cùng cũng không muốn quay lại. Hắn có tư cách gì làm cha mẹ? Không cho anh ta một lời giải thích. Hôm nay đừng nghĩ đi. Nhìn thấy sự tức giận của người thân được khơi dậy thành công, Tôn Yến thầm hài lòng trong lòng. Vô thức, trong lòng lại bắt đầu giấc mơ làm cho tôi sạch sẽ và ra khỏi nhà. Nhưng làm sao hắn biết được, tiếp theo nghênh đón hắn sẽ là vô tận ác mộng. Lão Tam, đồ xúc sinh, vợ anh chết rồi, giờ này anh mới đến, anh có tin không? Người dám đánh ta? Thật là vô luật pháp, hôm nay tôi sẽ thay thế đứa con gái đã chết của tôi, dạy cho bạn một bài học tốt, kẻ tan nát trái tim. Người dám động thủ ta? Mày đã giết con gái tao, ngươi còn dám động thủ ta? Lão Tam, ngươi không thể chết tốt được. Lạc Tam, anh đang làm gì vậy? Dám đánh mẹ mày. Ngược lại rồi, con rể dám đánh mẹ chồng. Hôm nay bạn không cho một lời giải thích. Người thân của chúng tôi tuyệt đối không cho bạn đi. Đồ khốn, giết chết Thiến Thiến không nói, còn dám đánh người. Thật sự coi như nhà chúng ta không còn đàn ông sao? Câm miệng đi. Ai nói Thiến Thiến đã chết, hắn chưa chết. Lời này vừa ra, mọi người ở đây đều sửng sốt, đặc biệt là Tôn Yến và Trương Lệ Lệ trốn ở phía sau. Lưng lập tức toát mồ hôi lạnh. Thằng khốn, đừng có vô lý nữa. Tôi đã gọi điện nói với anh rồi, bạn tự không đến, bây giờ lại cãi nhau ở đây. Bạn cố ý không muốn để Thiến Thiến đi yên tâm phải không? Diễn tốt lắm, thật sự không tiếc công sức. Tiếc quá, tôi không tin. Đào cho tôi muốn xem cái gì được chôn trong đó. 6, 3, đừng điên nữa, để Thiến Thiến yên tâm đi. Nhà chúng ta sao có thể có một người con rể như vậy? Thật là tội lỗi. Sau khi nghe yêu cầu của tôi, tất cả mọi người ở đây đều rất tức giận, nhưng ngay khi họ đối xử với tôi, khi miệng và bút, một giọng nói bất hòa đột nhiên truyền đến. Lưu Thiến Thiến đâu? Mau ra ngoài trả tiền đi. Cuối cùng, chương trình sắp đến rồi. Các người là ai? Đừng cãi nhau ở đây. Trả nợ là chuyện tự nhiên. Lưu Thiến Thiến nợ tôi 10 triệu. Hắn đâu? Nhanh chóng để anh ta ra ngoài trả tiền. 10 triệu. Đây là hợp đồng vay. Trắng đen chữ đều ở trên đó viết các bạn còn. Muốn chối không được, lập tức để Lưu Thiến Thiến ra ngoài. Tôi không có nhiều kiên nhẫn như vậy. Thiến Thiến đã chết rồi. Tôi không quan tâm Thiến Thiến nợ các bạn bao nhiêu tiền. Các người muốn tiền thì đi tìm cô ta. Cô ấy là chồng của Thiến Thiến. Cái gì?
Làm sao có thể có trùng hợp như vậy? Các ngươi sợ không phải